Hôm nay có bạn gửi cho mình chiếc Aco bị lọc sọc nút Spacebar. Bắt tay vào spa cho em nó thôi. Trước tiên cần tháo vỏ ra đã, mình dùng 2 tool chuyên dụng để mở ra nhẹ nhàng, mở vỏ trên xong đến tháo toàn bộ mạch ra. Lần này bộ Stab SP Star sẽ phát huy tác dụng. Chất liệu nhựa đục chắc chắn với oai vàng cho độ ổn định mượt mà cao. Đầu tiên vẫn cần phải nắn lại oai đã. Nắn thanh dài rồi tới thanh nhỏ. Sao cho hai đầu cân bằng là được. Sau đó là lúp bằng mỡ bôi trơn chuyên dụng cho Stab. Để cho cảm giác bấm mượt mà ổn định hơn, mình đã thay cho em nó mấy nút switch Jelly V3. Cảm giác khác hẳn, hưởng thụ thành quả thôi.